Thật là Leo đã coi rất là nhiều anh chị nghệ sĩ tham gia cái thử thách này rồi. Mặc dù là cái kiến thức âm nhạc của mình cũng không có được sâu và rộng cho lắm, nhưng mà mình cũng mong là mình sẽ được vượt qua cái thử thách này một cách phải gọi là xuất sắc so với bản thân của mình. Em quyết tâm sẽ vượt qua được 60 bài hát. Xin chào mọi người, mình là Leo và mình chấp nhận thử thách 100 bài hát. Em không là nàng thơ, anh cũng không còn là nhạc sĩ mộng mơ. Em nhớ trong anh con tim xanh trao cho em một cú lừa. Chăm chăm thích em, à, dường như em cũng thấy thích nụ hôn vừa trao đúng không nào, à, cứ tan vào những em đêm tối nay, cứ say trong màn đêm này đắm say. Nếu sớm mai đã ta đã thấy được nhau, hãy để cho tôi nói với em lời chào. Ông là cái người vô duyên mất sự thô bỉ, tiểu nhân nhất mà tôi từng thấy á. Na da sa lo. Hát bài hát Bolero. Em ơi, khoan, dừng khoảng chừng là 2 giây. Em ơi, lâu đài tình ấy đó chắc không có trên trần gian. Lâu đài tình ấy đó chắc không có trên trần gian. Ước mơ của mẹ. Con hỏi ước mơ của mẹ thế nào. Không biết. Trên tình bạn, đôi ta ở trên tình bạn, ở dưới tình yêu. Có như không có. Cry cry không biết luôn. Cứu tôi, cứu tôi. Nào nào. What nobody but you. Rồi. Anh năng của anh sẽ luôn thật gần bên em, sẽ luôn là vòng tay ấm em. Rồi, không biết nè. Phạt hát một từ có chứa từ lớp trưởng. Ê nhỏ lớp trưởng, có chuyện gì không nhóc? Tôi thích bà. Ê nhỏ lớp trưởng, có chuyện gì không nhóc? Tối thứ bảy tuần này bà có bận cái gì không? Cũng không biết nữa, có gì không nè. You are the bad boy, bad boy. Khi khi em nói không, anh nhà đâu thế, cứ tới luôn trong tim tôi không nhớ đường về. Phải chăng em đã yêu ngay từ cái nhìn đầu tiên? Bồ yêu. Anh vẫn thế, vẫn một mình chạy hết 20 cây số, vẫn con đường, vẫn quen ngay, vẫn là dòng người ra vô. Được bao nhiêu bài nào? Cô ba sảy. Càng về sau càng khó mọi người à. Muộn rồi mà sao con nhìn lên trên nhà rồi bay ra rồi bay vào. Sài Gòn đâu có lạnh, Sài Gòn đâu có lạnh đâu. Để mình nói cho mà nghe, ở tâm hồn này vẫn còn trẻ. Ngày chưa ngầm ngày ta yêu nhau như cơn sóng vỗ vội bay la da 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 mặt hồ. Quá không thể. Vũ điệu cồng chiêng. Ê rồi. Bạn bị mất. Bạn bị mất 5 giây. 5 minutes later. Chàng trai sơ mi hồng. Không đây. Chết rồi, nhiều quá này. Răng khôn. Tình đầu như chia răng khôn là mình đầu. La li sa li sa la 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 li sa li sa. Chị ngã em nâng. Trời, rất là nhiều bài mình nhớ nhưng mà mình không. Năm học mới đã tới, chợt nghe lòng phơi phới, trường mới, bạn mới và tất cả đều mới. Hãy trao cho anh, hãy trao cho anh, hãy trao cho anh thứ anh đang mong chờ. 2 phút hơn, không biết. Cấm sừng ai đi cấm chứ anh đừng cấm sừng em anh nhé. Cấm sừng ai đi cấm chứ anh đừng cấm sừng em. Cấm sừng. Anh đang ở đâu đấy anh? Có nhớ về em này. Giờ em đã sáng mắt chưa, đừng theo ai đó. Em ơi em mà, đừng để muốn quá đau lòng mẹ cha. Không sao mà anh đây rồi. Em ơi, đã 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 đã, em đã mạnh mẽ rồi. Mệt mỏi đi về nhà. Với tình huống khó xử thế này, chỉ cần một nụ cười tự tin. Có ai thương em như vậy, có ai cần em đến thế. Trời, muộn rồi mà sao con nhìn lên trên nhà rồi quay ra lại quay vào. Nằm trần trọc vậy đến sáng mai. Này Doraemon, có bà bói đơn kỳ không? Xin hãy cho tôi quay trở về tuổi thơ.
Mang tiền về cho mẹ, mang tiền về cho mẹ, đừng mang ưu phiền về cho mẹ. Biết là mình thích nhau, còn chuyện xa hơn thôi để tính sau. Và rồi em đến, đến rồi đi, để làm chi? Ra lòng anh na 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 na. Bù yêu vô sao quên rồi ta. Yêu ai không yêu, yêu ai không yêu nói một lời thôi. Nếu anh có yêu nói đi ngại gì. Vũ điệu cồng chiêng tăng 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 yêu hơn cả núi, giàu hơn cả sông, giàu hơn cả đất, xanh hơn cả trời. Ngỡ phố, 3 giờ anh còn chưa ngủ. Từng từ về em biết bao nhiêu là cho độ. Cho mọi người âm phụ ngại ngủ đêm bay. Nhưng mà sau giờ anh cưới như là thằng trên mây. Ok, hết. Chắc chắn là mấy bài kia nếu mà em có tiếp tục thì em cũng sẽ không thuộc được. Tại vì những bài đó em không biết. Em có tiếp tục thì em cũng sẽ không thuộc được. Bài đó em không biết. Em nghĩ là đâu đó tầm 30, 40 bài. Không, em nghĩ là không đủ 60 đâu. Em tự động viên bản thân của em. Thật ra đối với em là em cho biết tâm 60 vậy thôi, chứ em nghĩ là không có được 20 đâu. Tại vì có rất là nhiều bài của các anh chị lớn, nhưng mà em lại kiểu như em lại không có thường hay nghe về những cái màu nhạc đó đấy. Nên là thành ra là em không có biết hát như thế nào. Mình là Leo và mình đã thất bại tại thử thách 100 bài hát.